Chào mọi người, trong video đầu tiên trong loạt 4 video chuyến xuyên Việt mình đưa bạn đến Hội An ăn cao lầu với hến trộn, lái xe qua phố cổ, ra biển ở chỗ mình thích nhất, sau đó vượt đèo Hải Vân, con đèo mình mê nhất Việt Nam, và cuối cùng là nghỉ chân ở Quảng Trị, ngay gần thành cổ lịch sử. Mình đã chạy xe từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hà Nội trọn tuyến 3 lần rồi. Nhưng lần thứ tư này, do không có nhiều thời gian nên mình gửi xe máy bằng tàu hỏa vào Đà Nẵng trước. Giá khoảng 1 triệu đồng, còn mình thì đi máy bay. Tới nơi là ra ga lấy xe, rồi chạy thẳng xuống Hội An, nơi mình thích nhất ở Việt Nam. Ở Hội An mình ở Palm River Boutique, giá là 550.000 một đêm mà được phòng rất rộng, 2 giường lớn, ban công lớn, bao gồm ánh sáng, có hồ bơi, rất gần biển, yên tĩnh, sạch sẽ và chủ nhà thì cực kỳ thân thiện. Buổi sáng ngồi ngoài ban công uống cà phê cũng rất dễ chịu. Ai thích chỗ yên tĩnh để nghỉ ngơi thì mình thấy chỗ này rất hợp. Ngay sau khi nhận phòng, mình qua khu di tích lịch sử văn hóa rừng dừa Bảy Mẫu. Xin chào, mình mua vé ở đâu nhỉ? Canada ở đâu chưa anh? Them directly. Okay. You know what I mean? Bây giờ em có sắp xếp thuyền không em? Dạ, đi qua đây ạ. Ok. Đây là chỗ khá thư giãn, nhưng mình khuyên là nên đi buổi chiều cho đỡ nắng. Lúc đó ánh sáng cũng đẹp hơn để quay hình. Cái này là coconut. Nipa. Việt Nam thì là dừa nước, nhưng mà tiếng Anh nó có tên trong tiếng Anh là Nipa. Nipa. Flip the roll this one if you like. You don't have to. Nobody forces anyone. Hành nghề phố cổ là nhiều rồi đúng không? Không sao, đúng rồi, cảm ơn. Thôi xem cũng được. Thời gian ngồi thuyền có thể thương lượng với người chèo thuyền. Thích lâu thì nhớ gửi thêm tiền cho người ta nhé. Người địa phương sống nhờ du lịch nên mình thoải mái hơn một chút thì ai cũng vui. Mỗi cái số trống là mỗi cái một số người ta được. Ok. Hết chưa vậy? Nếu các bạn thấy video hay thì nhớ bấm thích, đăng ký kênh hoặc để lại bình luận cho mình trả lời nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Các bạn cũng có thể chia sẻ video cho bạn bè nếu thấy hợp. Tự nhiên mình đi ăn 2 món mà tới Hội An là phải thử, cao lầu và hến trộn. Mình nghiện cao lầu thật sự. Mỗi lần ra đây là phải ăn cho đã rồi mới chịu. Địa điểm quán mình để trong phần mô tả nhé.
Sau đó mình chạy thẳng ra nhà hàng Tấn Lộc, quán mình thích nhất suốt gần 10 năm nay mỗi khi ra Hội An. Quán này do cả một gia đình người Việt Nam làm, rất dễ thương, có đủ thứ từ hải sản tươi, cà phê, nước uống, bia, sinh tố vân vân, cho đến ghế nằm và ô ngoài bãi biển. Ăn uống ở đây thì được dùng ghế nằm miễn phí, còn không dùng đồ gì thì trả một khoản nhỏ theo ngày. Ở cửa này theo mình đây là chỗ thoải mái và dễ chịu nhất. Ra đây chỉ cần gọi nước, nằm nghe sóng là đủ hết một buổi chiều. Ngày thứ hai, mình chỉ lang thang quanh phố cổ. Mình không bao giờ chán phố cổ Hội An. Mấy ngôi nhà cũ, màu vàng bê đặc trưng, cảm giác rất chậm. Đi bộ vài vòng là thấy lòng nhẹ lại. Không hiểu sao mỗi lần tới đây mình đều thấy rất dễ chịu. Không khí ở đây chậm hơn, người ta cũng sống chậm hơn. Mỗi lần tới là mình tự động chạy chậm lại, không cần cố.
Sáng thì chạy vòng vòng, dừng uống cà phê, sinh tố. Trưa lại làm thêm 2 bát cao lầu nữa, vì một bát là không đủ đối với mình. Ai giống mình thì chắc cũng hiểu đấy. Chiều quay lại Tân Lộc, tắm biển, nằm nghe sóng và bắt đầu hào hức trong ngày hôm sau. Ngày theo kế hoạch chạy ra Quảng Trị
Và tất nhiên là phải qua đèo Hải Vân. Lần này là lần thứ 20 mình đi đèo này rồi. Không đùa đâu, mỗi lần đi vẫn thấy hồi hộp như lần đầu. Ngày thứ 3 rồi, bắt đầu chạy xe nghiêm túc hơn một chút. Lên xe là tự động tập trung ngay. Mình thật sự không bao giờ chán Hải Vân. Lý do chính là cấu trúc quá đẹp. Một bên là núi, một bên là biển, gần như suốt cả cung đường này. Chạy xe máy ở đây lúc trời đẹp là chỉ muốn chạy chậm lại thôi. Nếu có thể thì các bạn nên đi hướng Nam Bắc, vì lúc đó biển sẽ nằm bên tay phải của mình, rất tiện để dừng xe ngắm cảnh, chụp hình và cũng an toàn hơn dừng xe mà không cần phải băng qua đường ý. Nhớ nhìn gương kỹ trước khi dừng xe nhé. Dù đa số các phương tiện 4 bánh trở lên đi qua hầm, nhưng đèo Hải Vân vẫn còn những xe cấm đi vào hầm, như ví dụ xe chở xăng dầu. Cho nên những xe to này sẽ đi đèo Hải Vân, bạn chú ý nhé. Nhanh 1 giây, chậm cả đời. Trên đèo có khoảng 20 quán cà phê nhìn ra biển, mà đa số nằm từ phía Đà Nẵng lên tới đỉnh đèo. Chạy tới đâu thấy đẹp là vào uống nước đi, nghỉ một chút, ngắm biển rất đáng. Có những đoạn chỉ cần đứng yên nhìn xuống biển thôi cũng thấy đáng công chạy xa rồi.
Đi tiếp sẽ tới khúc cua nổi tiếng nhất của Hải Vân, chỗ mà gần như ai cũng dừng lại chụp hình. Đây là đoạn có cảnh biển đẹp nhất cả con đèo. Một chút thông tin bên lề cho mọi người. Thầy vua Minh Mạng trên đỉnh đèo có xây Hải Vân Quan, coi như là cửa ngõ phía nam để bảo vệ kinh thành Huế. Bây giờ khu này đã được trùng tu lại rất đẹp. Lên tới đỉnh mình khuyên nên dành khoảng 30 phút đi bộ quanh, chụp hình, ngắm cảnh, gió mát lắm. Những ngày trời đẹp còn nhìn được rất xa. Từ đây các bạn cũng sẽ thấy Lăng Cô, một trong những bãi biển đẹp nhất miền Trung. Nhìn từ trên cao xuống rất ấn tượng. Nửa sau của đèo thì mặt đường hơi kém hơn một chút, nhưng vẫn ổn. Chạy chậm lại là được. Mình đã làm vài video riêng về Hải Vân rồi, từ lịch sử tới kinh nghiệm chạy xe máy. Mình để trong phần mô tả nhé. Còn trong video này, mình để cảnh tự nói nhiều hơn, để mọi người tự cảm nhận con đèo này. Có những đoạn mình sẽ im lại để các bạn nghe tiếng gió và tiếng máy thôi.
Xuống khỏi đèo, mình tiếp tục chạy theo đường ven biển qua Phú Thuận ăn trưa. Cũng muốn nhảy xuống tắm lắm, mà thôi, còn phải chạy kịp lên Quảng Trị. Để dành lần sau vậy. Các bạn phải biết là mình không quảng cáo cho ai hết nhé. Chỉ đơn giản là thấy chỗ nào ổn, giá hợp lý, người ta dễ thương thì chia sẻ lại cho mọi người biết. Hy vọng các bạn thích video này và đừng bỏ lỡ tập tiếp theo trong 2 tuần nữa nhé. Tới Quảng Trị, mình ở nhà khách Thành Cổ Quảng Trị, giá 400.000 một phòng một đêm. Phòng đúng kiểu mình cần, máy điều hòa, máy nước nóng, sạch sẽ, sáng sủa và đặc biệt là rất gần Thành Cổ. Sáng hôm sau đi tham quan luôn. Cảm ơn mọi người đã xem và hy vọng các bạn thích video này và đừng bỏ lỡ tập tiếp theo. Trên kênh của mình, mỗi tối thứ Bảy lúc 8 giờ theo giờ Việt Nam đều có một video mới. Trong video sau mình sẽ đưa các bạn tham quan Thành Cổ Quảng Trị, nơi gắn với câu chuyện trong phim Mưa Đỏ. Sau đó chạy cung đường Hồ Chí Minh qua ngôi nhà Đại tướng Võ Nguyên Giáp, rồi qua Thành Cổ Đồng Hới và cuối cùng là Phong Nha, tới nhà chú Hồ Khanh, chính người đã phát hiện ra hang Sơn Đồng, hang động lớn nhất thế giới.